chào tất cả các bạn nha. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái chiếc túi gấu rất là cưng và chúng ta sẽ đeo bằng cái dây gút như thế này ha. Rất là dễ thương luôn, mình hướng dẫn rất là chi tiết và cụ thể. Mình nghĩ là ai cũng sẽ móc thành công cái mẫu gấu này hết nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha. Với cái mẫu túi gấu này thì các bạn sử dụng len cũng được mà sợi cũng được ha. Mình sử dụng sợi dệt ghép da nha. Cái cỡ sợi là khoảng 2 mm nha các bạn. Mình sẽ phối những cái màu như sau: màu xanh hải quân nè, rồi màu xanh nhạt với lại màu nâu nha. Còn màu trắng thì chúng ta sẽ sử dụng một ít. Màu trắng này thì mình sẽ móc bằng len để cho nó dễ cưng hơn ha. Móc bằng sợi này cũng được nhưng mà nó sẽ hơi thô hơn một xíu đó. Chuẩn bị cho mình mắt dán. Cái này là mình sử dụng mắt dán 12 ly nha. Ở đây là mình có làm hai cái nút nè, giống như là cái yếm cho bé trai á các bạn, cho bé gấu trai cho nên là mình làm thêm cái này ha. Chuẩn bị cho mình thêm keo nến nè, cái rắc len với lại kim khâu len. Còn khoen này các bạn có cũng được mà không có cũng không sao ha. Có thể là may trực tiếp cái phần quai này vô bên trong, còn cái này thì mình xài nút hít nha. Rồi, toàn bộ những cái nguyên liệu này mình có cung cấp đầy đủ hết luôn á. Bạn nào có nhu cầu móc cái mẫu này cũng như là muốn ủng hộ Mimi thì các bạn sẽ add cái số Zalo ở phía trên màn hình nha. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và cái size kim của mình móc thân túi á, là 3.5 nha. Còn cái kim mà mình móc cái phần nút này và cái phần màu xanh á, thì là 2.5 mm. Với lại mình cũng móc cái phần màu trắng này nè bằng kim 2.5 luôn nha. Còn cái phần màu nâu này các bạn có thể là tận dụng cái phần sợi á, để mà may cái phần màu nâu này luôn ha. Rồi như vậy là chúng ta sẽ cùng lấy cái phần màu xanh đậm nhất ra để chúng ta bắt đầu những cái mũi móc đầu tiên nha. Bây giờ các bạn sẽ chập đôi cái cọng len màu xanh đậm ha. Chúng ta sẽ tạo một cái nút thắt, móc lên 16 mũi móc xích: 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 và 16. Các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc xích thứ 15 á, chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn. Những cái chân móc còn lại các bạn cũng sẽ móc mỗi chân là một mũi móc đơn cho tới cái chân kế cuối nha. Mình đã móc tới cái chân móc kế cuối rồi. Bây giờ các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc cuối á, chúng ta sẽ móc 3 mũi móc đơn cùng một chân nha. Bây giờ chúng ta sẽ xoay qua đây móc bên phía đối diện. Các bạn móc liên tục 13 mũi móc đơn. Đây là 1 nè. Rồi chúng ta sẽ móc 13 mũi móc đơn, tức là tới cái chân móc kế cuối á, và mình sẽ gặp lại các bạn nha. Nẹp cái phần len thừa vào trong mũi móc luôn. Mình đã móc tới cái chân móc kế cuối rồi. Bây giờ còn cái chân móc cuối nè, chúng ta sẽ móc vào đây 2 mũi móc đơn cùng một chân nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên. Bây giờ chúng ta sẽ móc xoắn ốc luôn thì chúng ta sẽ không có cần trượt mũi như thế này ha. Đâm kim vào chân móc đầu tiên này nè, các bạn sẽ móc 2 mũi móc đơn cùng một chân, đánh dấu lại cái chân móc đầu tiên. Rồi 13 chân móc tiếp theo các bạn sẽ móc 13 mũi móc đơn ha. 1, và các bạn móc tới cái chân móc thứ 13. Mình đã móc tới mũi móc đơn thứ 13 rồi. Bây giờ tới cái cụm mà 3 chân móc cùng một chân nè, chúng ta sẽ móc mỗi chân là 2 mũi móc đơn ha. Bây giờ mình sẽ quy ước luôn. Mũi móc đơn mình sẽ đọc là mũi X, 2 mũi móc đơn cùng một chân mình sẽ đọc là mũi V. Bây giờ chúng ta sẽ móc 3V. 1, 2, 3. Ở bên phía bên này các bạn sẽ móc liên tục cho mình 13 mũi X. 1, 2, 3 và các bạn móc tới mũi X thứ 13. Mình đã móc xong 13 mũi X rồi, còn hai cái chân móc cuối nè, các bạn sẽ móc mỗi chân là một V. Và bây giờ chúng ta sẽ gỡ cái ghim đánh dấu này ra. Chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 3, đâm kim vào chân móc đầu tiên này,
móc một mũi ít và các bạn sẽ đánh dấu lại cái chân móc đầu tiên. Chân móc thứ hai của hàng móc thứ ba chúng ta sẽ móc một mũi V. Vậy là chúng ta đã tăng xong một mũi rồi nè. Một lát nữa tới phần cuối chúng ta sẽ móc một ít một V, lặp lại 2 lần ở bên đây ha. Bây giờ chúng ta sẽ móc 13 chân tiếp theo là 13 mũi ít. 1 2 3. Các bạn sẽ móc tới ít thứ 13. Mình đã móc xong 13 ít rồi. Bây giờ tới cái cụm 6 mũi ở phía bên đây. Các bạn sẽ móc một ít một V lặp lại 3 lần. Một ít một V lần thứ nhất, một ít một V lần thứ hai, một ít một V lần thứ ba. Rồi bây giờ chúng ta đã tăng mũi xong bên phía bên đây. Các bạn sẽ móc liên tục cho mình 13 mũi ít. 1 2 3. Các bạn móc tới ít thứ 13 nha. Mình đã móc xong 13 ít rồi. Bây giờ các bạn sẽ móc một ít một V lặp lại 2 lần. Một ít một V, một ít một V. Và bây giờ chúng ta sẽ gỡ ghim đánh dấu này ra. Các bạn sẽ móc hàng móc thứ tư ha. Chúng ta sẽ đâm kim vào chân móc đầu tiên này, móc một mũi ít. Chân thứ hai các bạn sẽ móc một mũi V. Chân thứ ba chúng ta sẽ móc một mũi ít. Rồi 13 chân móc kế tiếp các bạn sẽ móc 13 mũi ít nha. 1 2 3. Các bạn móc tới ít thứ 13. Mình đã móc xong 13 ít rồi. Các bạn sẽ móc 9 chân móc tiếp theo theo công thức là một ít một V một ít lặp lại 3 lần. Một ít một V một ít lần thứ nhất, một ít một V một ít lần thứ hai, một ít một V một ít lần thứ ba. Và bây giờ các bạn sẽ móc 13 chân móc kế tiếp là 13 mũi ít nha. 6 chân móc cuối cùng các bạn sẽ móc một ít một V một ít lặp lại cho mình 2 lần. Một ít một V một ít một ít một V một ít. Rồi bây giờ chúng ta đã móc xong cái phần đáy. Chúng ta sẽ móc lên cái phần thân túi ha. Các bạn sẽ móc lên thêm vài hàng móc nữa, không có cần tăng mũi gì hết. Cứ mỗi chân thì chúng ta sẽ móc một mũi ít là được nha. Chân móc đầu tiên một mũi ít, hàng móc thứ 5. Và bây giờ các bạn sẽ móc cho mình hàng móc thứ 5, 6, 7, 8 hoặc là tới 9 gì đó thì rồi mình sẽ gặp lại các bạn ha. Mỗi hàng chúng ta sẽ móc mỗi chân là một mũi ít. Chúng ta sẽ không có cần tăng mũi gì hết á. Cứ móc cho tới cuối hàng xong rồi lên thêm nhiều hàng móc nữa rồi mình sẽ gặp lại các bạn nha. Mình đã móc xong hàng móc thứ 9 rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ nhưng mà nó hơi lệch xíu ha. Các bạn sẽ gỡ ra 1 2 đi nè, 2 mũi móc đơn đi ha, bỏ qua cái mũi này, trục mũi vô đây để chúng ta sẽ nối cái phần len màu xanh nhạt hơn nha. Nhưng mà sau đó thì chúng ta vẫn móc đủ cái số lượng mũi móc của hàng móc màu xanh đậm này nha. Ví dụ như ở đây là 50 mũi thì hai hàng móc màu xanh nhạt á, 2 đến 3 hàng móc màu xanh nhạt thì chúng ta vẫn móc là mỗi hàng là 50 mũi luôn nha, cứ mỗi chân là một mũi. Bây giờ chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc mũi dời nè để nó qua ha, kéo sợi qua, móc lên một mũi móc xích, đâm kim vào chân móc đầu tiên này, móc một mũi móc đơn, một mũi ít nha. Gỡ cái ghim đánh dấu này ra đi. Rồi ở đây là chân móc mũi dời là mình đã móc một mũi nè, đây là cái chân móc kế bên mình cũng sẽ móc một mũi luôn.
Như vậy là hồi nãy mình đã bỏ qua cái chân này đó, thì mình cũng đã móc trả vô rồi, cho nên là chúng ta vẫn móc cái hàng này là mỗi chân là một mũi ít nha. Chúng ta móc đến cuối hàng thì cũng sẽ bằng cái số lượng mũi móc của hàng móc màu xanh, hàng móc màu xanh đậm. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc cho mình hết hàng móc thứ 10 này, cũng như là lên hàng móc thứ 11, 12 luôn ha. Mình sẽ gặp lại các bạn khi mà các bạn móc tới cuối hàng móc thứ 12 nha. Tại vì chúng ta cũng sẽ móc bằng với số lượng mũi móc của cái phần màu xanh đậm mà. Mình đã làm xong hàng móc thứ 12 nè các bạn, tức là 3 hàng móc màu xanh nhạt nữa đó. Bây giờ chúng ta đã tới cái vị trí đầu tiên này rồi nè. Thì chúng ta sẽ bỏ qua chân móc này, móc vào chân móc kế tiếp một mũi dời, móc lên một mũi móc xích ha. Bây giờ các bạn sẽ lấy cái len màu nâu ra để mà chúng ta sẽ thay qua cái màu thứ ba nha. Bây giờ chúng ta cũng sẽ làm 3 hàng móc màu nâu ha. Chúng ta cũng sẽ đâm kim vào cái chân móc mũi dời giống như khi nãy đó. Rồi các bạn sẽ kéo cái sợi này qua, móc lên một mũi móc xích, móc vào cái chân móc mũi dời này một mũi ít nha. Và bên đây một mũi ít. Canh chỉnh lại cho nó bằng nhau á. Và các bạn cũng sẽ móc cho mình 3 hàng móc tương tự nữa nha. Mình đã móc xong hàng móc thứ 15 rồi. Bây giờ chúng ta sẽ gỡ cái ghim đánh dấu này ra và chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 16 ha. Bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu giảm mũi nha. Các bạn sẽ đâm kim vào chân móc đầu tiên của hàng móc thứ 16, móc một mũi móc đơn. Chúng ta sẽ móc liên tục 8 mũi ít nha. Ở đây là được 1 rồi nè. 2 3 4 5 6 7 8. Chân thứ 9 và chân thứ 10 chúng ta sẽ thực hiện mũi giảm. Các bạn sẽ đâm kim vào nửa cái nhánh của chân móc thứ 9, đồng thời đâm kim vào nửa cái nhánh của chân móc thứ 10 luôn. Rồi các bạn sẽ kéo cái sợi qua hai cái nhánh đó ha. Chúng ta có hai vòng len trên kim như thế này, các bạn sẽ kéo qua luôn. Đây được gọi là mũi giảm, mũi A ha. Giờ chúng ta sẽ đã có là 8x1A rồi. Các bạn sẽ lặp lại cái cụm móc này cho mình tới cuối hàng luôn nha. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 ít rồi, 1A. Rồi các bạn móc tương tự như mình hướng dẫn cho tới cuối hàng luôn nha. Mình đã móc tới cuối hàng rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ gỡ ghim đánh dấu này ra và chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 17 ha. Hàng này thì chúng ta sẽ không có cần phải giảm mũi, cứ mỗi chân móc các bạn sẽ móc một mũi ít nha. Đánh dấu lại chân móc đầu tiên và các bạn sẽ móc những cái mũi ít cho tới cuối hàng. Chúng ta còn 45 mũi ít đó. Mình đã móc xong hàng móc thứ 17 rồi, bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 18 nha. Các bạn sẽ móc 7x1A lặp lại cho mình 5 lần. 1, đánh dấu nó lại ha. 2 3 4 5 6 7. 7 ít rồi, các bạn sẽ móc 1A và lặp lại cho mình tới cuối hàng luôn nha. Mình đã móc xong hàng móc số 18 rồi. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 19 ha. Ở hàng này thì chúng ta sẽ móc những cái mũi ít thôi nha. Chúng ta không có cần phải giảm mũi nữa. Rồi các bạn sẽ nhìn lên màn hình, mình sẽ ghi công thức những cái hàng kế tiếp ở trên màn hình đó, và các bạn sẽ móc cho tới cuối luôn nha. Rồi mình sẽ gặp lại các bạn, tại vì nó cũng quanh quẩn mũi ít và mũi A thôi à các bạn, rất là dễ luôn ha. Và bây giờ các bạn sẽ móc tới cái hàng móc mà mình ghi ở trên màn hình, rồi mình sẽ gặp lại các bạn nha. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu móc cái hàng móc cuối cùng, hàng móc thứ 22. Chúng ta sẽ viền lại bằng hàng móc mũi dời nha. Các bạn sẽ đâm kim bỏ qua chân kế bên này nè, móc vào chân tiếp theo một mũi dời. Những cái chân móc
Còn lại các bạn cũng sẽ móc mỗi chân một mũi dời luôn ha, chúng ta sẽ dời tới cuối hàng. Rồi bây giờ các bạn sẽ cắt sợi nha. Mình không có móc lên một mũi một xích, xỏ qua kim khâu nè, đâm kim vô chính giữa chỗ này ha. Rồi các bạn giật ra, rồi đẩy cái này nè lên, rồi kéo kéo cái hàng này cho nó lên cao bằng luôn nha. Rồi mình giấu cái đi rồi mình sẽ chỉnh cái phơm lại sau. Rồi các bạn lấy cái hột quẹt á, các bạn hơ cái mối này nha. Bây giờ chúng ta sẽ móc cái phần lỗ tai nha. Các bạn sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn. Chúng ta sẽ đưa kim móc vào vòng tròn, kéo sợi qua, cũng móc 2 sợi luôn nha. Móc lên một mũi móc xích và chúng ta sẽ móc vào vòng tròn này 8 mũi móc đơn, 8 ít nha. 3 4 5 6 7 8, kéo cho khít lại và trượt mũi vào trong cái chân móc đầu tiên. Móc lên một mũi móc xích, đâm kim vào từng chân móc, móc mỗi chân là 2 mũi móc đơn cho hàng móc thứ hai nha. Các bạn sẽ thực hiện 8V. Rồi chúng ta sẽ móc tới cuối hàng. Móc xong hàng móc thứ hai rồi thì các bạn sẽ trượt mũi. Từ hàng móc thứ ba tới hàng móc thứ năm thì các bạn sẽ móc mỗi hàng là 16x, tương đương với mỗi chân là 1x nha. Rồi các bạn sẽ móc tới cuối hàng móc thứ năm đi, mình sẽ gặp lại các bạn nha. Mình đã móc xong hàng móc thứ năm rồi, bây giờ các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích ha, và cắt ra một cái đoạn sợi dài để chúng ta sẽ khâu vô nha. Bây giờ các bạn sẽ lấy cái len, cái sợi màu xanh đậm nha, cái sợi đầu tiên mà chúng ta đã móc đó. Rồi cái này các bạn sẽ để nó lại như thế này nè, để tạo cái phần tay gấu ha. Bây giờ chúng ta sẽ lấy cái kim móc 2.5 và chúng ta sẽ móc một sợi thôi nha. Và các bạn sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn, đưa kim móc vào, kéo sợi qua, móc lên 2 mũi móc xích, móc vào vòng tròn này 10 mũi móc kép. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sau đó móc lên 2 mũi móc xích và các bạn sẽ trượt mũi vào vòng tròn, móc lên một mũi móc xích nha. Rồi các bạn sẽ kéo cái này cho nó khít lại, cắt sợi. Rồi các bạn sẽ chấm keo ở phía sau rồi dán hai cái cọng này lại ha. Rồi các bạn cũng sẽ chấm nguyên cái keo ở phía sau luôn, rồi dán nó vô như thế này cho mình nha. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm cái nút trang trí như thế này ha. Các bạn sẽ chừa ra cho mình một cái đoạn sợi nha. Chúng ta sẽ tạo vòng tròn, móc lên 2 mũi móc xích, móc vào vòng tròn này 12 mũi nửa kép. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 và 12.
Các bạn sẽ kéo cho nó khít lại. Chúng ta sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên, kéo thêm một lần nữa. Rồi các bạn sẽ cắt sợi nha. Rồi ở đây các bạn sẽ đâm kim từ ở phía dưới luồn lên trên, kéo cái cọng này xuống, lấy cho mình cái nút. Rồi các bạn sẽ xỏ cái này qua kim khâu nha, cái cọng mà mình chừa lại đó, các bạn sẽ đâm lên, đưa nút lên. Còn nếu mà các bạn sử dụng nút nhỏ hơn á, không có vừa với lại cái này nè, thì chúng ta sẽ khâu bằng kim chỉ may nha. Rồi các bạn sẽ thửa này. Đó, cái này rồi xỏ cái này nó hơi khó qua, các bạn sẽ cột cái này lại đi ha. Lát nữa chúng ta sẽ lấy cái hột quẹt, chúng ta sẽ hơ luôn. Rồi một lát nữa chúng ta chỉ cần dán lên trên túi thôi à. Nè các bạn. Rồi như vậy là đã xong rồi đó. Các bạn sẽ làm hai cái này ha, hai cái lỗ tai, hai cái phần nút. Bây giờ chúng ta sẽ móc cái phần lỗ mũi ha. Các bạn cũng sẽ sử dụng kim 2.5 và nút thắt, móc lên 6 mũi móc xích, 3 4 5 6, đâm kim vào chân móc xích thứ 5 á, các bạn sẽ móc một mũi móc đơn. 3 chân móc tiếp theo các bạn sẽ móc mỗi chân là một mũi móc đơn nữa, tổng cộng là chúng ta có 4 mũi móc đơn nha. Cái chân móc cuối cùng á, các bạn sẽ móc 3 mũi móc đơn cùng một chân. Xoay qua đây các bạn lại móc 3 mũi móc đơn ở 3 chân liên tục. Chân cuối nè, các bạn sẽ móc vào đây 2 mũi móc đơn cùng một chân nha. Rồi chúng ta sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên, móc lên một mũi móc xích, móc vào chân móc đầu tiên 2 mũi móc đơn cùng một chân. Chân kế bên một mũi nửa kép. Hai chân tiếp theo các bạn sẽ móc mỗi chân là một mũi móc kép. Chân bên cạnh này là một mũi nửa kép. Hai chân tiếp theo mỗi chân là 2 mũi móc đơn. Hai chân tiếp theo mỗi chân là 2 mũi móc đơn. Rồi như vậy là mình đã làm xong rồi ha. Chân kế bên nè, một mũi nửa kép. Hai chân kế tiếp mỗi chân là một mũi móc kép. Chân kế cuối là một mũi nửa kép. Chân cuối cùng này là 2 mũi móc đơn cùng một chân. Mình có ghi công thức thêm đó, bạn nào theo không kịp thì có thể là dòm công thức ha. Rồi các bạn sẽ cắt len cho mình, rút nó lại, sau đó là đâm kim, kéo nó xuống. Và một lát nữa các bạn sẽ giấu luôn ha. Lấy cho mình cái cọng len nâu đen. Rồi các bạn sẽ tách sợi ra nha. Mình lấy 2 sợi thôi, các bạn sẽ xỏ qua kim khâu. Sau đó thì các bạn sẽ tạo nút thắt nha. Chúng ta sẽ lật cái bề trái ra, bề này mình sẽ cột nó lại. Hoặc các bạn sẽ lấy cái keo nến á, các bạn sẽ giấu cũng được. Đây, bề này đây. Rồi mình sẽ để vô nó chính giữa. Rồi chúng ta khâu cái phần lỗ mũi ha.
cho nó về vị trí chính giữa này nè. Rồi bây giờ chúng ta sẽ khâu trong cái vùng tam giác này nha. Rồi các bạn khâu bít cái ở phía bên trong này. Rồi các bạn sẽ khâu từ từ nha. Mình đã làm xong cái lỗ mũi rồi. Bây giờ mình sẽ lấy một cái cọng lấy một cọng thôi ha. Mình sẽ làm cái phần miệng. Rồi cho nó xuống phía dưới này một xíu nè. Rồi quay lên lại. Rồi lát nữa mình sẽ chấm keo á, mình làm cho nó cong cong xuống một xíu ha. Rồi mình sẽ để hai cái nút nó để ở hai bên như thế này nè. Thì cái này mình sẽ dán ở đây. Vậy là chúng ta sẽ bắt đầu từ cái điểm này đi các bạn. Điểm này tới cái điểm phía bên bên này ha. Rồi chúng ta sẽ viền lại ha, kim 3.5 nè. Tại vì hồi nãy mình quên á các bạn, cho nên là làm này sau, phải làm cái này trước á cho nó đỡ. Rồi bây giờ chúng ta sẽ kéo qua thực hiện mũi dời nha. Các bạn sẽ làm cho nó thoải mái một xíu, đừng có siết chặt quá. Rồi các bạn sẽ dời mũi tới cái điểm mà mình đánh dấu bên phía bên này ha. Mình đã viền xong rồi nè các bạn, bây giờ chúng ta sẽ cắt sợi nha, kéo lên. Rồi các bạn sẽ giấu cái cọng sợi này vào phía bên trong đi. Rồi các bạn sẽ gỡ ra một cái. Xong rồi các bạn cắt và hơ cái phần hột quẹt nha. Mình đã dán hai cái nút với lại cái miệng này nè các bạn, dán vô ha, và làm dẹp cái phần túi này luôn đi. Ở cái này nè, các bạn sẽ chắc mình sẽ dán luôn á các bạn. Mình khâu sợ nó không vô phơm quá nè. Mình sẽ làm cho nó chụm chụm lại xíu ha. Cái này nè mình sẽ khâu cho nó vô cho nó gọn, rồi cái mình dán luôn nha. Bạn khâu lại phía trong này nè, xong rồi cái chúng ta sẽ dán luôn. Tại mình không có quen khâu gáp á các bạn, cho nên khâu sợ nó không đẹp bằng dán quá, cho nên mình sẽ dán luôn nha. Rồi
dán á, các bạn sẽ lấy keo ở chính giữa nè, các bạn sẽ dán cho nó qua đây gì nè ha, chụm nó lại rồi giữ một xíu cho mình nha, để thôi nó bung keo á. Ở cái phần quai đeo á các bạn, thì chúng ta sẽ móc một dãy móc xích, rồi chúng ta móc những cái mũi trượt về thôi ha. Đây, bây giờ mình sẽ móc cái này khoảng cho bé đeo, cho nên là mình sẽ làm khoảng 100 cm ha các bạn. Mình đã móc hơn 100 cm luôn á các bạn. Kệ đây, có gì dư thì mình rút lại đây ha. Bây giờ thay vì các bạn sẽ đâm kim vào những cái nhánh cái chân móc như thế này nè, các bạn sẽ xoay qua đây, nó có cái phần nhô lên như thế này nè, các bạn sẽ đâm kim vào mỗi chân ở cái phần nhô lên đó, tạo một mũi dời nha. Chúng ta sẽ tạo cho tới cuối hàng luôn, và mình sẽ gặp lại các bạn tiếp nha. Chúng ta dần hoàn thiện rồi đó, các bạn sẽ may cái phần nút hít vào bên trong vào bên trong cái phần túi luôn đi. Rồi các bạn sẽ dán hai cái con mắt ở chỗ cao cao hơn lỗ mũi một xíu ha, giống như thế này nha. Cho nó đơn giản, rồi may cái phần nút hít luôn. Cái phần nút hít này nè, mình lỡ may màu trắng là cho nên là nữa mình sẽ xài cái khoen tròn này màu trắng luôn nha. Còn giờ mình đang hết cái khoen tròn màu trắng này, mình xài đổi cái khoen màu vàng này luôn. Các bạn sẽ móc nó vô, móc đây nè. Bạn nào không có thì chúng ta may trực tiếp cái phần quai túi á, vô luôn nha, khỏi có cần phải này nè, may trực tiếp vô luôn nè, mình may vô, mình khâu vô thôi cho nó đỡ tốn cái khoen. Còn nếu mà có khoen thì chúng ta làm cái gì đây nha, các bạn luồn nó qua như vậy ha, xong rồi đưa nó lên nè, đưa nó lên rồi. Vậy là cái chỗ này chúng ta có thể là thắt ra thắt vô được rồi đó nè, rút nó lại. Rồi bên đây làm tương tự nè, để xuống nha, đưa nó lên rồi. Ở đây chúng ta cũng kéo được nữa, rồi xong rồi đó. Cái này nhớ hơi cho nó đừng có bị tưa sợi nha. Rồi như vậy là chúng ta đã xong rồi. Mình hy vọng là các bạn ai cũng sẽ móc thành công cái túi gấu cưng cưng này ha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã xem hết video này và thực hiện cái mẫu túi này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.